Chỉ trong vài giây, một cơn đột quỵ có thể đánh sập cuộc sống của bất kỳ ai, không phân biệt tuổi tác, nghề nghiệp, tình trạng sức khỏe, địa vị, giàu sang. Mỗi năm, đột quỵ cướp đi sinh mạng của hàng triệu người trên khắp thế giới, và những người sống sót phải đối mặt với hậu quả kinh hoàng, liệt nửa người, mất khả năng nói, thậm chí đánh mất bản thân mình mãi mãi. Còn bạn thì sao? Bạn có chắc mình đã an toàn, hay bạn âm thầm bước gần hơn đến với nguy cơ mà chẳng hề hay biết? Hôm nay, bạn rất may mắn khi nghe được điều này. Tôi sẽ chia sẻ với bạn bí mật sống còn, phương pháp toàn diện kết hợp giữa y học hiện đại và triết lý thăng tâm trí cổ xưa để giúp bạn ngăn ngừa đột quỵ. Vậy, kỹ năng ngăn ngừa đột quỵ là kỹ năng bạn cần phải có để cứu chính bản thân bạn và gia đình của bạn. Trước tiên, các bạn cần phải nhớ lại rằng là đột quỵ chia làm hai loại chính. Thứ nhất là đột quỵ nhồi máu não, tức là xảy ra khi mạch máu trong não của bạn bị tắc, dẫn đến não thiếu máu và oxy. Đột quỵ xuất huyết não xảy ra khi là mạch máu trong não của bạn bị vỡ, gây chảy máu và gây tổn thương não. Cho dù là nguyên nhân như thế nào khác nhau đi chăng nữa thì biện pháp phòng ngừa đột quỵ vẫn giống nhau. Theo cái hội nghị đột quỵ Hoa Kỳ, tức là hội nghị đột quỵ của Mỹ, thì họ chia phương pháp phòng ngừa đột quỵ gồm 8 phương pháp. Phương pháp thứ nhất là kiểm soát huyết áp, phương pháp số 2 là kiểm soát mỡ máu, phương pháp số 3 là kiểm soát đường máu, phương pháp thứ 4 là giấc ngủ chất lượng, phương pháp số 5 là chế độ ăn uống lành mạnh, phương pháp số 6 là tập luyện thể dục thể thao, phương pháp số 7 là kiểm soát cân nặng, và phương pháp số 8 là không hút thuốc lá. Như chúng ta đã biết, bệnh từ tâm mà ra. Để kiểm soát tốt hơn và sâu hơn từ bên trong chúng ta, thì hôm nay tôi sẽ kết hợp giữa 8 phương pháp này và 3 yếu tố triết học cổ xưa là thân, tâm và trí. Khi kết hợp 8 phương pháp này với thân, tâm, trí thì sẽ giúp bạn kiểm soát và ngăn ngừa đột quỵ ngay từ sâu bên trong của bạn, trước khi chúng biểu hiện ra cái thể xác của bạn. Nào, chúng ta hãy cùng bắt đầu video này nhé. Các bạn hãy chú ý lắng nghe. Biện pháp ngăn ngừa đột quỵ thứ nhất đó chính là tâm và huyết áp. Huyết áp chúng ta hãy giữ ở mức ổn định bé hơn 130/80 mm/h. Và để giữ được huyết áp ổn định đó, chúng ta cần phải kiểm soát tâm. Tâm sinh ra cảm xúc và cảm xúc gây ảnh hưởng tới huyết áp. Khi mà chúng ta có các cảm xúc tiêu cực như là căng thẳng, tức giận và sợ hãi thì huyết áp chúng ta tăng lên đột ngột, vượt quá giới hạn kiểm soát. Chính điều này thì nó làm tổn thương mạch máu. Khi mạch máu của chúng ta tổn thương, không may tổn thương đúng cái mạch máu não thì chúng ta sẽ bị đột quỵ. Nếu mà chúng ta căng thẳng quá mức đó thì huyết áp tăng lên đột ngột có thể gây vỡ mạch máu não và gây nên đột quỵ xuất huyết não. Vậy làm thế nào để giữ huyết áp ổn định? Thứ nhất là chúng ta phải giữ bé hơn 130/80 mm/h, và chúng ta hãy kiểm soát thật tốt cảm xúc, tránh các cảm xúc tiêu cực như tức giận, sợ hãi, căng thẳng. Tâm an thì huyết áp ổn định, giúp bạn phòng ngừa đột quỵ tốt hơn. Biện pháp ngăn ngừa đột quỵ số 2 là tâm và giấc ngủ. Giấc ngủ chất lượng là giấc ngủ nó phải lớn hơn 7 giờ trên ngày. Ngủ thật là sâu để cơ thể bạn đào thải chất độc, giảm căng thẳng và hồi phục. Nếu bạn hay bị mất ngủ hay gặp ác mộng thì cảm xúc của bạn sẽ bị rối loạn, cơ thể không thể đào thải được chất độc, dẫn tới huyết áp tăng lên đột ngột và nguy cơ đột quỵ rất là cao. Vậy để giữ cho giấc ngủ chất lượng, các bạn cần phải tránh các cảm xúc tiêu cực như là tức giận, căng thẳng, và luôn luôn giữ cảm xúc tích cực. Tâm an thì ngủ mới sâu, ngủ sâu thì cơ thể mới khỏe mạnh và tránh được đột quỵ. Tóm lại, tâm sinh ra cảm xúc ảnh hưởng đến huyết áp và giấc ngủ của bạn. Để kiểm soát được huyết áp bé hơn 130/80 mm/h và giấc ngủ đủ sâu lớn hơn 7 tiếng trên ngày thì các bạn phải giữ tâm thật là an lành và tránh các cảm xúc tiêu cực. Đây chính là nền tảng của ngăn ngừa đột quỵ. Biện pháp ngăn ngừa đột quỵ số 3 là trí tuệ trong việc kiểm soát đường huyết. Là sự hiểu biết của chúng ta về đường máu, tức là lượng đường trong máu của chúng ta. Lượng đường trong máu của chúng ta phải duy trì bé hơn 100 mg/dl. Nếu mà bạn bị đường máu cao quá, tức là lớn hơn 125 mg/dl, thì nguy cơ của bạn tổn thương mạch máu rất là cao, đặc biệt là tổn thương mạch máu não, nơi có mạch máu dày đặc nhất. Vậy làm sao các bạn làm tốt điều này? Thì các bạn hãy đi đến bệnh viện để bác sĩ tư vấn và kiểm tra tốt cho bạn nhé.
Biện pháp ngăn ngừa đột quỵ số 4 đó chính là trí tuệ trong việc kiểm soát mỡ máu. Mỡ máu là lượng mỡ trong máu của chúng ta. Bình thường lượng mỡ có trong máu để duy trì chúng ta trí nhớ này, tái tạo tế bào này, làn da chúng ta căng mịn. Nhưng khi mà chúng nhiều quá, đặc biệt là cholesterol LDL, thì chúng sẽ lắng đọng ở tại các mạch máu, làm tạo nên các mảng xơ vữa. Từ đó cái mảng nó lớn dần và gây nên tắc nghẽn, và não là mạch máu dày đặc và lắng đọng nhiều nhất, gây nên tắc và xảy ra đột quỵ. Vì vậy các bạn phải giữ lượng mỡ máu của chúng ta, đặc biệt là mỡ cholesterol LDL bé hơn 190 mg trên decilit. Các bạn hãy đi kiểm tra lượng mỡ máu của chúng ta khoảng 6 tháng đến 1 năm và được bác sĩ tư vấn để điều chỉnh kịp thời nhé. Tóm lại, các bạn cần có một cái sự hiểu biết về đường máu và mỡ máu, và kiểm soát đường ở mức bé hơn 100 mg trên decilit, và mỡ máu của chúng ta đặc biệt là cholesterol bé hơn 190 mg trên decilit thì giúp bạn ngăn ngừa, phòng ngừa đột quỵ hơn. Điều này các bạn làm được thì các bạn phải tự học, tự đi học hỏi, đặc biệt là hỏi bác sĩ của bạn. Các bạn nhớ nhé, khi chúng ta đã có một cái sự hiểu biết thấu đáo, một cảm xúc tích cực, thì tất nhiên sẽ thúc đẩy thân của chúng ta hành động một cách tích cực. Vậy các bạn hãy hành động để ngăn ngừa đột quỵ, bao gồm các hành động sau. Hành động thứ nhất là giữ chế độ ăn uống lành mạnh, là chúng ta ăn thật là nhiều rau xanh và các thực phẩm tươi sạch. Chúng ta tránh ăn nhiều thịt, mỡ và các loại dầu, và chúng ta không nên ăn các loại đường mà hóa học, đường tổng hợp đó. Rồi tiếp nữa là chúng ta không nên ăn vào buổi tối quá nhiều hoặc quá muộn để hệ tiêu hóa của chúng ta nghỉ ngơi. Cái hành động ngăn ngừa đột quỵ tiếp theo là vấn đề về thể dục thể thao của chúng ta. Chúng ta phải tập thể dục ít nhất là 30 phút trên một ngày, bất kỳ bộ môn nào bạn thích. Khi chúng ta tập thể dục đó, các bạn sẽ giảm căng thẳng, điều hòa huyết áp và giữ cho cảm xúc ổn định tốt hơn, và tăng cường quá trình đào thải và chuyển hóa mỡ trong cơ thể chúng ta. Từ đó giúp bạn làm sạch mạch máu, làm sạch cơ thể và ngăn ngừa đột quỵ tốt hơn. Cái biện pháp ngăn ngừa đột quỵ tiếp theo nữa đó chính là các bạn hãy giữ ổn định cân nặng và kiểm soát cân nặng của chúng ta. Nếu mà cân nặng của bạn thuộc dạng thừa cân hay là béo phì thì các bạn hãy thể dục để giảm lại cân nặng của chúng ta. Nếu cân nặng quá cao thì lượng mỡ của chúng ta sẽ lắng đọng lại, năng lượng dư thừa lắng đọng mỡ sẽ làm huyết áp chúng ta tăng lên đột ngột, xảy ra tình trạng lắng đọng mỡ trong cơ thể, trong mạch máu, và nguy cơ đột quỵ của bạn rất là cao. Và biện pháp ngăn ngừa đột quỵ cuối cùng đó chính là tuyệt đối không nên hút thuốc lá. Nếu các bạn hút thuốc lá thì các bạn hãy bỏ thuốc lá đi nhé, vì thuốc lá sẽ làm tổn thương mạch máu của chúng ta, tổn thương dần dần. Nếu điều này xảy ra đúng cái mạch máu não thì nguy cơ đột quỵ rất là cao. Vậy tâm là nơi sinh ra cảm xúc, cảm xúc ảnh hưởng đến huyết áp và giấc ngủ. Muốn kiểm soát tốt huyết áp và giấc ngủ chất lượng thì tâm phải an. Trí là sự hiểu biết của chúng ta về đường máu và mỡ máu. Các bạn hãy kiểm soát đường máu và mỡ máu thật là tốt nhé, bằng cách tìm hiểu, học hỏi và được tư vấn bởi bác sĩ của riêng bạn. Và thân là nơi sinh ra hành động. Nếu tâm trí chúng ta đã ổn mà thân không hành động thì chúng ta cũng thất bại. Vì vậy chúng ta hãy hành động một cách tích cực, giữ chế độ ăn uống lành mạnh, tập luyện thể dục thể thao, không hút thuốc lá và kiểm soát cân nặng thật là tốt nhé. Đó cũng là toàn bộ của kỹ năng ngăn ngừa đột quỵ bằng thân, tâm và trí. Nếu bạn thực hiện tốt điều này thì bạn sẽ kiểm soát sâu ngay từ cái nguồn gốc của bệnh tật, để bệnh tật khỏi xuất hiện trong cái đời sống của bạn.